Chelsea mua cháu Figo bán nửa đội hình. Dario Estuzio của gói 8 năm hợp đồng. Chelsea rút ví nhẹ nhàng 18,5 triệu bảng để đón Etsugo, một tiền vệ mới 20 tuổi nhưng đã từng phá kỷ lục của cả Luis Figo. Ra mắt đội 1 Sporting từ năm 16 tuổi 6 ngày, vào sân nhìn mặt đàn anh chưa kịp nhớ tên thì đã xong trận. Tài năng khỏi phải bàn, còn độ trẻ thì khỏi đo trẻ, đến mức bộ phận hành chính Chelsea phải kiểm tra xem đã có chứng minh thư chưa. Chelsea kích nổ bom trẻ Dario Etsugo, bé ơi vào nhà anh, ký cái hợp đồng 8 năm chơi. Chelsea vừa khiến giới túc cầu há hốc mồm khi chiêu mộ thành công Dario Etsugo, chàng trai sinh năm 2005, người từng phá kỷ lục của huyền thoại Luis Figo, và chưa đủ tuổi đi bar nhưng đã đủ tuổi ký hợp đồng tận 8 năm với đại gia Tây London. Với mức giá 18,5 triệu bảng không thêm topping, The Blue gói gọn deal gọn lẹ. Không bonus, không phụ phí, chỉ có hàng tươi, giao ngay. Etsugo là tân binh đầu tiên của Chelsea trong kỳ chuyển nhượng hè mở cửa hôm Chủ nhật, và chắc chắn sẽ không phải người cuối cùng nếu nhìn vào danh sách bán xả hàng dài như hóa đơn điện nước nhà Todd Boehly. Chàng trai này vừa có mùa giải thi đấu cho Las Palmas ở La Liga, nơi anh chơi 27 trận, ghi 1 bàn và kịp trở thành trụ cột. Dù vừa mới mọc rear mép xong, trước đó, Etsugo cũng đi phượt qua đội Savis ở Bồ Đào Nha, tích lũy kinh nghiệm không khác gì một sinh viên thực tập toàn cầu. Chúng ta hãy điểm qua những thành tích trẻ trâu ấn tượng nhất. Debut đội 1 Sporting khi mới 16 tuổi và 6 ngày, trong khi người ta mới học xong lớp 10, thì anh đã đá chuyên nghiệp. Trở thành cầu thủ đá chính trẻ nhất lịch sử Sporting ở tuổi 16 năm. 11 tháng, 17 ngày vượt qua luôn cả ông chú Luis Figo. Đã có 23 trận cho đội 1 Sporting trước khi bị đẩy qua La Liga học việc. Về Chelsea thì sao? Thì cạnh tranh tới bến. Dù có tiềm năng sáng như đèn pha ô tô, Etsugo vẫn sẽ phải học cách sinh tồn nơi tuyến giữa Chelsea, nơi đang chật như bến xe chiều 30 Tết. Enzo Fernandez, Lavia, Caicedo đang xếp hàng. Chưa kể nếu Di Maria không ra đi thì có khi anh phải xin đá hậu vệ biên cho dễ thở. Nhưng đó chưa phải là hết. Chelsea cũng sắp rước Jadon Sancho từ Man United với giá 25 triệu bảng, dù phong độ anh như biểu đồ Bitcoin. Đồng thời, Todd Boehly đang lên đơn xả hàng Shopee với kế hoạch tống khứ 14 cầu thủ khỏi Stamford Bridge. Nghe xong các cầu thủ chắc đang tìm sẵn thẻ Metro. Và cuối cùng, Delep đang tới. Liam Delep từ Ipswich đã xong phần 1 kiểm tra y tế, chờ ngày ra mắt. Nếu không có gì thay đổi, Chelsea sắp sửa gói combo Etsugo Delep, đủ nấu món hầm tài năng trẻ mùa năm 2025-26. Tóm lại, Chelsea lại tiếp tục kế hoạch thu gom Gen Z. Ký hợp đồng 8 năm như đang tuyển nhân viên lâu dài, và Etsugo dù còn trẻ hứa hẹn sẽ là một cái tên đáng hóng, nếu không, bị cho mượn tiếp. Chelsea mùa này không mua siêu sao, mà mua siêu trẻ em. Vâng, xin chúc mừng Dario Etsugo, một bạn Gen Z chính hiệu, người vừa ký hợp đồng tận 8 năm với Chelsea. Nghe xong mà mình còn tưởng em đi nghĩa vụ quân sự chứ không phải đi đá bóng. Cá nhân mình thấy, Chelsea đúng là đang đầu tư theo kiểu cứ gom trước, đá được hay không tính sau. Etsugo rất tiềm năng, từng phá kỷ lục của Figo, nhưng mà về Stamford Bridge lại phải cạnh tranh với Enzo, Lavia, Caicedo, toàn ông anh trị giá hàng trăm triệu bảng, đá như có động cơ. Mình thực sự hy vọng Etsugo không bị cuốn vào vòng xoáy cho mượn như mấy bạn trẻ khác. Chứ không khéo mùa sau lại thấy em xuất hiện ở Vitesse Arnhem hoặc Quảng Ninh FC. Theo anh em thì Chelsea đang xây dựng tương lai hay mở trại dưỡng sinh cho Gen Z? Liệu Etsugo có trở thành Figo mới hay lại thành Figo mất tích? Comment xuống dưới cho mình biết suy nghĩ nha. Nếu thấy video này vừa đủ tin, vừa đủ tấu thì like nếu bạn cũng từng bị Chelsea làm cho lú khi chuyển nhượng. Subscribe để không bỏ lỡ những cú plot twist bóng đá tiếp theo. Và nhớ comment để giúp mình biết có nên làm phần 2, phân tích vụ Jadon Sancho giá rẻ như rau không nhé. Vâng, Chelsea vừa đón cháu nội của Figo Dario Etsugo về hội trẻ châu đá bóng. Mua thì mạnh tay, hợp đồng thì 8 năm chơi luôn cho trọn đời thanh xuân. Nhưng anh em biết không, trong khi bên ngoài thì mở tiệc đón tân binh, thì bên trong căng như dây đàn. Vì sao? Vì Chelsea cũng đang chuẩn bị bán thanh lý như chợ cuối tuần. Không phải 1, không phải 5, mà là 14 cầu thủ đang trên đường tìm bến đỗ mới. Và bây giờ, hãy cùng tôi bước sang phần 2 của chuyện tình Stamford Bridge mùa hè 2025, nơi mà chưa kịp thân đã phải chia ly. Chuyển nhượng kiểu Chelsea, mua thì dài hạn, bán thì cuống cuồng. Mời anh em đến với Chelsea và đợt big sale lớn nhất năm khi 14 cái tên chuẩn bị thoát hàng. Chelsea mở hội chợ sale hết hạn 14 cầu thủ lên kệ, không đổi trả. Chưa bao giờ Stamford Bridge lại náo nhiệt như chợ đêm Tân Định thế này. Chelsea vừa lọt top 4 Premier League, vô địch luôn cả Conference League, tưởng đâu sẽ yên bình chuẩn bị nghỉ hè, ai ngờ đâu, bùng.
Một cái list dài như danh sách bạn cũ của người yêu cũ, 14 cầu thủ bị giao bán. Sale nhẹ nhàng như đấm vào ví. Đứng đầu danh sách cần bán gấp trước khi giảm giá sâu là Madueke ghi 11 bàn mùa trước nhưng vẫn không đủ để giữ chỗ nếu Chelsea chốt deal mua thêm cánh mới. Ai nói ghi bàn nhiều là có tương lai, ở đây là Chelsea chứ không phải trung tâm thể hình. Tiếp theo, hai cái tên khiến fan đau đầu, Nanku và Joao Felix bộ đôi đắt mà không sắt ra miếng. Nanku, về từ Leipzig giá hơn 50 củ bảng, ghi 14 bàn nhưng toàn trốn vé ở Premier League. Felix, từng được gọi là hoàng tử Benfica, giờ thành công dân toàn cầu Atletico, Chelsea, Barca, Milan, và có thể sắp tới là Flamengo, đúng nghĩa đi du lịch có lương. Thủ môn cũng khuyên mãi nhẹ. Cặp đôi Robert Sanchez và Jorge Petrovic cũng trong diện ai cần cứ lấy, miễn trả tiền là được. Sanchez thì lúc sáng như ngọc trai, lúc tối như camera mờ, còn Petrovic thì đá nhiều cho Strasbourg hơn là Chelsea. Thế thì, để làm gì? Hàng thủ đông như fan BLAC KPINK. Huấn luyện viên Maresca bối rối khi nhìn đội hình, ủa sao hậu vệ lại đông vậy? Renato Veiga, Ben Chilwell, Axel Disasi, và thậm chí là Wesley Fofana, chàng trai giá 70 triệu bảng nhưng chấn thương còn nhiều hơn lần bạn ngủ quên đi học đều nằm trong diện thanh lý. Trevo Chamba thì như bánh mì trứng tưởng bình thường nhưng đôi lúc lại xịn, nên có thể được bán hời. Tuyến giữa, người về, người đi, người lơ lửng. Kiernan Dewberry, con cưng từ Leicester, đá cúp nhiều hơn đá chính. Chukwuemeka vừa mượn về từ Dortmund, Hugo Kuku thì thất nghiệp tạm thời sau khi Southampton xuống hạng. Tất cả đều trong diện chưa biết để làm gì, nhưng nếu ai cần thì mình có. Cuối cùng là Raheem Sterling, anh từng là niềm hy vọng của Tam Sư, giờ là nỗi thất vọng ở Arsenal, mượn về ghi đúng một bàn, ở League Cup, rồi biến mất như nick Facebook cũ. Lương thì tận 325.000 bảng, tuần, giờ bị Maresca đóng băng như cá hồi trong tủ lạnh Sapa. Tóm lại, Chelsea đang biến kỳ chuyển nhượng hè thành hội sale lớn nhất Premier League, với banner, dấu lớn, xả kho toàn bộ cầu thủ. Không cần dùng đến cuối mùa, giá thương lượng, inbox liền tay. Chelsea sale khủng nhất mùa hè nhà giàu cũng khóc. Anh em ơi, Chelsea không đá thì thôi, mà đã chuyển nhượng là phải có tiếng động. Vâng, sau khi vất vát mùa giải với top 4 Premier League và vô địch Conference League chức vô địch mà fan đối thủ gọi là cúp liên lớp 1-2A1, Chelsea bước vào kỳ chuyển nhượng hè với tâm thế dọn nhà như cuối năm. Dấu lớn bán gấp, mua một tặng không, full box không xước, chỉ hơi mờ phong độ. 14 cầu thủ lên sàn một cuộc thanh trừng không khoan nhượng. Danh sách giao bán lần này dài như list phim Netflix chưa xem. Có người vừa đến đã đi, có người giá cao ngất nhưng giờ rớt như coi mùa downtrend. Nào là Noni Madueke ghi 11 bàn, tưởng được giữ, ai ngờ cũng lên sàn. Tới Chelsea mà còn bị xả kho thanh lý thì đúng là cầu thủ chuyên nghiệp cũng cần may mắn. Nanku fan chưa kịp học phát âm tên thì đã chuẩn bị, chào tạm biệt. 14 bàn nhưng 3 bàn Premier League, đúng chuẩn quốc tế đá hay, quốc nội ngồi xem. Joao Felix, người mà mỗi lần tới câu lạc bộ mới là thêm một câu chuyện buồn. Giờ đang đi đâu về đâu vẫn còn là ẩn số. Benfica gọi về không, hay đi Brazil học điệu samba? Ý kiến cá nhân mình nhé. Chelsea giống như ông chủ tiệm đồ hiệu mua toàn hàng xịn, nhưng để bừa bộn nên chẳng biết món nào xài được, món nào mua cho, vui. Có khi chất lượng vẫn tốt, nhưng khổ nỗi không có slot trong đội hình. Thủ môn và hậu vệ, ai không bị bán mới lạ. Hai anh gác đền Robert Sanchez và Petrovic cũng có khả năng bay màu. Petrovic thì cho mượn, Sanchez thì bắt có lúc còn hồi hộp hơn thi, driving test. Đến cả Wesley Fofana giá 70 củ bảng cũng đang đứng trước cửa ra đi chỉ vì cái đầu gối hư mãi không chịu lành. Mình nói thật nhé, đến giờ vẫn chưa hiểu Chelsea chọn mua cầu thủ kiểu gì. Kiểu thấy bạn bè mua là mua theo Á, hay cứ ai có highlight đẹp là rước về rồi cất tủ. Tiền vệ, tiền đạo, ai ở lại, ai lên tàu. Từ Chukwuemeka, Hugo Kuku, tới Dewberry, ai cũng như đang đi thực tập, được gọi tên nhưng chẳng ai biết có được nhận chính thức không. Đặc biệt là Sterling vẫn đang lĩnh lương hơn 300.000 bảng tuần nhưng ghi một bàn cho Arsenal ở League Cup rồi mất tích như làn khói. Mình không biết là do phong độ, thái độ hay lộ trình phát triển bền vững, nhưng thôi, xin nhẹ hai chữ giải thoát. Anh em thấy vụ này sao? Chelsea bán 14 cầu thủ là bước đi thông minh hay dấu hiệu của một cuộc thay máu nhưng chưa chắc đã ghép được team? Comment xuống dưới, ai là người đáng giữ lại nhất? Ai là thảm họa mua sắm mà câu lạc bộ nên gỡ bỏ càng sớm càng tốt? Và bạn nghĩ Chelsea nên mua thêm ai để vực lại dòng máu xanh hoàng tộc? Đừng quên like, sub kênh, bật chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo. Dấu lớn Chelsea tiếp tục vung tiền hay vung nỗi buồn? Cảm ơn anh em đã xem đến cuối. Hẹn gặp lại trong những pha tấu hài chuyển nhượng tiếp theo nhé.
Chelsea hội nhà giàu và những